Chào Nị, chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Như lần trước mình đã tìm hiểu, Trung Cổ, Middle Ages là khoảng thời gian ở giữa sau sự sụp đổ của đế quốc La Mã và thời kỳ Phục Hưng. Vậy, Phục Hưng nghĩa là gì? Phục Hưng trong tiếng Pháp là Renaissance và tiếng Anh là Rebirth, nghĩa là sự tái sinh, sinh ra một lần nữa đó Nị. Thì cái được sinh ra một lần nữa ở đây chính là những giá trị nghệ thuật thời Hy Lạp, La Mã. Lúc mà nghệ thuật dùng để phục vụ đời sống tình cảm của con người, chứ không phải với mục đích thờ phượng tôn giáo như thời Trung Cổ. Do đó, thay vì tìm nguồn cảm hứng từ Chúa Trời như trước đây, những nghệ sĩ thời Phục Hưng lại lấy cảm hứng từ con người và cuộc sống. Ví dụ nha, đây là một bức tranh tên là Madonna Lita. Chủ đề là về Đức Mẹ và Chúa Hài Đồng của danh họa Leonardo da Vinci. Thì khi so sánh cái bức tranh này với một bức tranh cũng vẽ Đức Mẹ và Chúa Hài Đồng thời Trung Cổ, mình có thể thấy rõ sự khác biệt về quan điểm nghệ thuật ở đây. Rõ ràng ha Nị ha. Những hình ảnh linh thiêng như là Thiên Chúa nè, Đức Mẹ bây giờ đều mang hình ảnh con người nhiều hơn, và những điều đẹp đẽ của cuộc sống, ví dụ như thiên nhiên nè, phong cảnh đẹp cũng được miêu tả chi tiết trong tranh. Một điểm cần lưu ý vào thời kỳ này nữa là do chiến tranh đã kết thúc, châu Âu bước vào cái thời kỳ gọi là để tìm lại hào quang, nên là khoa học kỹ thuật cũng bắt đầu phát triển. Trong rất là nhiều phát minh khoa học có một phát minh đã làm thay đổi lịch sử âm nhạc, đó là in ấn. Tưởng như không liên quan nhưng hóa ra liên quan không tưởng luôn. Trước đây như mình đã biết sách rất là mắc và mọi người hầu như không có sách để học. Nhờ cái kỹ thuật in ấn này mà giờ đây mọi người đủ các tầng lớp xã hội đều có khả năng tiếp cận với kiến thức và cả âm nhạc nữa. Những bản nhạc được in ấn rộng rãi để mọi người đều có thể đàn hát ở mọi nơi, không chỉ ở trong nhà thờ như lúc trước nữa. Đây là hình một bản in nhạc vào thời đó này Nị. Viết rất là điệu đà luôn ha Nị ha. Ngoài ra thì nhiều nhạc cụ mới cũng ra đời. Ví dụ như đàn organ trong nhà thờ ra đời vào khoảng thế kỷ thứ 14 ấy Nị. Thì từ đây người ta ra đời một cái phiên bản mini cho gia đình tên là harpsichord, hay là nhỏ hơn nữa là clavichord. Thì tiếng của nó nghe như thế này nè Nị. Nghe không hay lắm đúng không Nị? Tại vì không hay nên sau này người ta mới cải tiến cái đàn này thành cái đàn piano mà mình đàn bây giờ đó. Chứ hay là giờ mình đàn cái đàn này rồi. Ngoài ra còn có đàn lute, là cái cây đàn trong hình nè. Đàn này là kiểu phiên bản cổ điển của đàn guitar, mandolin này kia Nị. Tiếng của nó sẽ nghe như vậy. Và cả những loại kèn khác nhau nữa Nị. Ví dụ như cái kèn cong cong này nè, người ta gọi nó là cornetto. Tiếng Ý nghĩa là cây kèn nhỏ. Không biết Nị có biết cái kem cornetto không Nị? Giờ thì hiểu nguồn gốc của nó từ đâu ra rồi nha. Thì như cuối bài trước, cô có giới thiệu cho Nị về polyphony, Nị nhớ không? Và cho Nị nghe một cái đoạn nhạc a cappella Nị. Thì kỹ thuật hát a cappella, tức là hát không nhạc đệm đó, đã xuất hiện và trở nên phổ biến vào thời kỳ này luôn nè Nị. Nhưng ngoài hát thánh ca ra thì người ta còn dùng nó để ngâm nga những bài thơ nữa Nị. Kiểu như ngâm thơ của mình vậy đó. Thì cái loại nhạc đó được gọi là madrigal. Giờ mình cùng nghe một khúc madrigal thử xem sao nha.
Thì như Nị thấy đó, giai điệu tươi sáng và rõ ràng hơn hẳn cái khúc nhạc đọc kinh Gregorian thời Trung Cổ đúng không Nị? Thời nào thì nhạc nấy mà. Mà vui á, thì người ta sẽ ca hát, nhảy múa. Do đó những điệu nhạc để mọi người cùng nhảy múa với nhau cũng được sáng tác. Thì có hai loại vũ khúc chính. Một á, là Pavan với nhịp điệu từ tốn, chậm rãi dành cho chủ yếu là người lớn tuổi nhảy. Hai á, là Galia với nhịp điệu nhanh và sôi động hơn dành cho thanh niên thiếu nữ nhảy. Mà thời này á, hay lắm nha, không phải chỉ có nam với nữ mới có thể khiêu vũ với nhau đâu, mà nữ với nữ, nam với nam đều có thể nhảy múa với nhau nếu thích. Niềm vui dành cho tất cả mọi người, không có phân biệt giới tính hay tuổi tác gì hết á. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc Galia vui tươi xem sao nha. Nghe hay mà Nị ha. Cô sẽ để những cái video clip minh họa những điệu nhảy này ở dưới phần mô tả để Nị xem thời đó họ khiêu vũ với nhau như thế nào nha. Thú vị lắm đó. Thì sau một thời gian hồi phục sau chiến tranh á, kinh tế, khoa học phát triển, rồi vật chất cũng trở nên dư thừa, người ta lại muốn một thứ gì đó xa hoa, lộng lẫy hơn, như kiểu sau đêm tối Trung Cổ thì bình minh phục hưng ló dạng, rồi thì cũng tới một buổi trưa nắng chói chang, và tên của cái buổi trưa chói chang đó là Baroque. Hẹn Nị ở video sau cho thời kỳ này nha. Giờ để kết thúc thì cô sẽ tặng Nị một bản nhạc từ thời phục hưng nhưng vẫn được hát đến tận bây giờ vào mỗi dịp Giáng sinh. Đó là bản Green Sleeves, tiếng Việt tạm dịch là ống tay áo màu xanh. Thì theo truyền thuyết bản này là do vua Henry thứ 8 sáng tác để tặng cho nàng thơ của mình là Anne Boleyn. Sau rất nhiều khó khăn cuối cùng thì nhà vua cũng lấy được nàng thơ của mình. Nhưng không phải cuộc tình nào cũng có happy ending như trong phim hoạt hình đâu Nị. Chỉ sau 2 năm kết hôn, cũng chính nhà vua này đã ra lệnh xử tử Anne Boleyn để ở bên một nàng thơ mới. Một câu chuyện tình buồn cho cô gái. Câu chuyện này cũng góp phần làm bản nhạc này nổi tiếng hơn. Tuy cũng có nhiều nghiên cứu sau này cho rằng Henry thứ 8 không phải là tác giả, nhưng vì mình không biết chắc nên thôi cứ thưởng thức thôi Nị. Ví dụ cái xuất xứ như thế nào thì đây vẫn là một bản nhạc hay tuyệt vời, dù trải qua bao nhiêu năm đi nữa. Giờ cô mời Nị nghe nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị. Me off discourteously, and I have loved you oh so long, delighting in your company.